những người bạn của cô dâu Thu Anh ngày hôm nay đã đến tham dự và chúc mừng cho buổi lễ Vu Quy, thì hãy cùng nhau đăng ký các tiết mục văn nghệ đến từ ban tổ chức thay cho những món quà âm nhạc cũng như là thay cho những lời chúc phúc